Anh biết rõ là em đang muốn nói gì, nhưng mà trước tiên em phải hiểu rõ, em bây giờ là Dương Phi của Đại Kim Quốc, và cũng là người nhà của Ái Tân Giác La Thị. Nhưng mà Diệp Hách mãi mãi là chỗ sanh và dưỡng em. Làm nhiều món ăn ngon tới như vậy, không lẽ không để cho nàng thử hay sao? Đại hãn, hãy nể tình bao nhiêu năm em hầu hạ, và hãy nể tình của Hoàng Thái Cực. Xin hãy tha cho Diệp Hách đi. Chị của em đã chết vì Đại hãn. Đại ca của em cũng bị lính của Đại hãn giết chết. Em đã sanh cho Đại hãn một đứa con dễ thương. Không lẽ những cái đó không thể đổi lại mạng sống của nhị ca hay sao? Anh không có muốn lấy mạng của Kim Đại Kiết, chỉ cần nó chiêu quy thuận Đại Kim. Làm vậy kể như là giết ảnh. Diệp Hách là gia tộc trân quý nhất ở trong số bộ tộc người Chân. Anh đã hủy hoại gia đình ảnh, còn kêu ảnh sống ở trên cõi đời này nữa. Anh không cảm thấy làm như vậy là quá tàn nhẫn sao? Năm xưa Ni không ngoại làng bao vây Kiến Châu. Nếu như không có 5.000 kỵ binh của Diệp Hách, người nhà của Ái Tân Giác là các người đã bị giết chết hết rồi. Đại hãn, nếu như anh là người có tri ân độ báo thì không nên nhẫn tâm như vậy. Đại hãn, đã canh tư rồi, canh năm là phải lên đường. Xin đại hãn nghỉ người. Mệnh Cổ, em hãy đứng dậy đi. Đại hãn, Anh hứa với em, sau khi chiếm lấy Diệp Hách, anh sẽ giữ lấy địa vị trân quý của Diệp Hách Na La, để cho tộc nhân của em và Ái Tân Giác là đồng hưởng tôn vinh. đại hãn, con nhị ca của em, đại hãn muốn làm gì ảnh? Hãy nói cho em biết. Đại hãn, đại hãn. Hoàng Thái Cực, con à, sắp tới giờ rồi, mẹ định gọi con. Đây là lần đầu tiên con theo cha xuất chinh, con phải biết tự chăm sóc cho mình. Con trai của mẹ, Ngạn Nương mong mỏi con trở về một cách bình an. Có phải con đang nghe được chuyện hồi nãy không? Đừng có hận phụ hãn của con. Con chỉ hận mẹ. Kim Điệt Kiết ngoan cố không giác ngộ. Tất cả những gì hiện nay đều là tội của hắn. Tại sao mẹ năn nỉ cho hắn? Con... Trước đây con không hiểu tại sao chưa anh và Thiện ca được làm kỳ chủ. Con đã lớn rồi, tại sao con lại không được? Bây giờ con đã hiểu. Cũng tại vì con bất tài. Không lẽ vì Ngạn Nương hay sao? Thật sự như vậy. Mẹ thật là không ngờ mẹ đã sinh ra một đứa con trai như là con. Chứ anh và Đại Thiện vì có quân công cho nên mới có được ngày hôm nay. Không có ai ngăn cản con đi làm đại anh hùng của Kim Quốc đâu. Mẹ sai rồi. Khi tấn công Diệp Hách, con chính là người đầu tiên xông vào thành Diệp Hách. Đợi khi nào mẹ thật sự biết nghĩa với con trai của mẹ, thì lúc đó mẹ mới có quyền đánh con.
Xin các vị hãy về đi. Bối Lạc Gia còn mệt ở trong người đang nghỉ ngơi. Phương Tấn, bây giờ là lúc nào? Nỗ nhĩ hay xích tấn công biên giới Diệp Hách sắp đánh vào thành hạ rồi. Chúng tôi bây giờ mới biết rõ Bối Lạc Gia tính toán thế nào. Nghe nói Bối Lạc Gia đến phủ tổng binh xem triều đình có chịu xuất binh không. Vậy có xuất binh không? Các người phải tin Bối Lạc Gia, ông sẽ có cách mà. Không được. Bây giờ chúng tôi cần phải thấy Bối Lạc Gia. Đúng gì đó, muốn thấy Bối Lạc Gia. Chúng tôi bây giờ vào tìm Bối Lạc Gia. Các người không được vào. Nè. Bối Lạc Gia. Phương Tấn, Bối Lạc Gia đã đi đâu? Bối Lạc Gia đi đâu rồi? Ai cho phép các người lao ở đây? Chào Bối Lạc Gia. Tâm trạng các ngươi ta hiểu rõ. Mới từ chỗ của tổng binh đại nhân về đây, 10 vạn đại binh của triều đình sẽ đến nơi này. Tuy nhiên, trước khi họ đến đây, chúng ta phải dùng hết sức để chiến thắng Nỗ Nhi Hà Xích. Bởi vì các người là những dũng sĩ giỏi nhất, có thể chết ở chiến trường bảo vệ cho Diệp Hách. Đó là nỗi kiêu ngạo của người đàn ông Diệp Hách. Đi đi, hãy mang theo binh sĩ của các người. Đại chiến ở ngay trước mặt đó. Còn không chịu đi? Dạ. Bối Lạc Gia, triều đình thật sự xuất binh sao? Lý Thành Lương và Lý Như Bách thật sự là một cặp súc sanh. Bọn chúng chắc không có lâu dài đâu. Chúng ta phải có tính toán tồi tệ nhất. Hương Ni Nhã, anh muốn em trước khi thành bị phá rời khỏi nơi này. Không, em sẽ không liệt khỏi anh. Và anh sẽ không chết. Với lực lượng của chúng ta, Diệp Hách không còn con đường sống. Anh không giống như là Bộ Chính Thái chịu mọi thứ nhục nhã. Chết có ý nghĩa gì đây? Kim Đại Khiết anh tuyệt đối không có làm nhục thanh danh Diệp Hách Na La đâu. Anh sẽ không chết đâu. Anh thật sự không chết. Sẽ có quý nhân tới giúp anh. Anh phải tin tưởng em. Hương Ni Nhã, chết trong tay của Nỗ Nhi Hà Xích, anh thực sự không có cam tâm. Anh phải tiếp tục sống. Em bằng đủ mọi cách tìm cho được manh cổ, để cho cô ấy biết được cô ấy mãi mãi là đàn bà của Diệp Hách chúng ta. Bối Lạc Gia, Bối Lạc Gia, bẩm Bối Lạc Gia, Kim Quốc đại quân đột phá phòng tuyến thứ 3 rồi, cách chỗ này còn 7-8 dặm thôi. Được, lui ra. Dạ. Hương Ni Nhã, anh còn một đại sự muốn nhờ em đó. Em đang nghe. Em lập tức vào nhà củi. Chỉ cần nhìn thấy thành lâu nổi lửa là em. Bối Lạc Gia, anh muốn đốt phủ Bối Lạc. Và còn bài vị của tiên nhân nữa. Đây là chỗ anh em chúng tôi sống từ nhỏ tới lớn. Tuyệt đối không bao giờ để lại cho Nỗ Nhĩ Hà Xích. Bối Lạc Gia, Bối Lạc Gia. Bối Lạc Gia, binh mã Đại Kim đã tới dưới thành rồi. Hãy chuẩn bị cho ta. Bối Lạc Gia. Hãy làm theo lời ta. Còn nếu không thì giết ngươi bây giờ. Dạ.
Hoàng Thái Cực. Có con. Đây chính là cậu của con Kim Đại Kiết đó. Phu hãn, có cần con đi lấy thủ cấp của hắn không? Cha còn chưa có nhẫn tâm như vậy. Hãy nghe đi. Tất cả mọi người đứng yên tại chỗ. Không có mệnh lệnh của ta không được tiến lên. Dạ. Kim Đại Kiết lão đệ, lâu quá không gặp. Cuối cùng ngươi cũng đến rồi. Phải rồi, 10 năm rồi đó. Để cho ngươi chờ đợi lâu quá. Để cho ta hoàn thành cái dã tâm cuối cùng của ngươi. Sai rồi. Không phải là dã tâm mà là hoài bão. Từ nay về sau, bộ tộc nữ chân chúng ta không còn có nội đấu, và cũng không có đồ sát. Nó sẽ hùng mạnh hơn tất cả đó. Bởi vì thiên thần mù mắt đã cho nhà ngươi cái cơ hội thành công. Ngươi lại lầm nữa rồi. Chúng ta đều có hoài bão tương tự, nhưng đáng tiếc nhà ngươi là con dê mù mà thôi. Ngươi đã thấy thất đại hận mà ta triệu cáo thiên hạ rồi chưa? Đại Minh Triều hôn quân vô năng, hà hiếp bá tánh, ăn hiếp nữ chân ta không thể nào tha được. Ngươi nhận cướp làm cha, như vậy bây giờ thế nào hả? Lý Thành Lương biết bao nhiêu vàng bạc ngươi đưa cho hắn, hai cha con hắn bây giờ ở đâu? Họ có chịu cho người mượn binh mượn trốn hay không vậy? Im miệng đi. Để cho bộ dân của nhà ngươi bị đổ máu một cách vô lý như vậy. Chỉ cần bọn chúng để vũ khí trên tay xuống, kể như là thần dân Đại Kim Quốc ta sẽ thiện đãi bọn chúng. Đừng có nghe lời dụ dỗ của hắn. Tướng sĩ qua La Bộ bởi vì để đạo kiếm xuống, cho nên tất cả đều thất bại trong tay của bọn chúng. Kim Đại Kiết lão đệ, ta làm sao lại khổ như vậy? Những ân oán của chúng ta với nhau không cần phải dùng máu của họ để bồi xóa đâu. Đừng có gây sự. Phía sau lưng ta đều là những dũng sĩ can đảm nhất ở tại Diệp Hách. Họ cho chắc gì chịu tuân chức cho nhà ngươi đâu. Đừng có dùng vẻ một cách hoài công nữa. Hãy xem coi các người bây giờ đối diện với ai. Đại Kim tất thắng, Diệp Hách thất bại. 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 Kim Đại Kiết huynh đệ, ta đã hứa với Đông Ca, lần này ta cũng đã hứa với Mạnh Cổ. Đừng có do dự nữa. Chỉ cần những người biết thời vụ, biết tiến thối, quy thuận đại kim của ta, ta mãi mãi để những người làm bối lạc của Diệp Hách, và để cho Diệp Hách Na La cùng hưởng tôn vinh với ái tân giác là. Ngươi muốn ta giống như là bố kiếm thái vậy à? Chạy tới quỳ trước mặt của nhà ngươi, để cho mọi người ở trên đời nhìn thấy ta